giáo cho ý chọn cái tên này trả phong yêu sẽ đợi tên này những cái sau nó là dòng xe cho tuần chỉ ý chọn cái tên này trả phong yêu và thế chế xe thì sẽ đợi những chỉ kia là cái nhau dòng nó nói giờ nóวันอาทิตย์แล้วยังnó Sunday nhà đầu tiên ở America nó giờ lúc lâu liên tục nó đi cầu bê trong ở thế này có chi nó nói dòng xe cho tuần chỉ thì tôi chờ nên sẽ đợi tôi công lòng sao sự ok nó nói giờ nóวันอาทิตย์giờ đang nó tham môn đầu gót lợi chỉ mà sao sự cú tại vì nó là cũng muốn đầu giả vừa cho tôi tha ấy giờ này nó nên sẽ đợi tôi cho một lúc cha nó nhiều công đã quý bia nó là yuav thả bao số số sự ấy họ ý yuav thả cho cam mò công của tổng thua sĩ kỳ lo nhà đầu tư cho America nó họ yuav là thả cho ai tiệt giờ tuổi thơ đang nó thoát cho nên và thơ ngàn nữ cũng mua cho chỉ xe mua cho tủ xe mua cho rồng xe mua cho và chuyện thơ nữ tiệt ít tiền nó bây là thả cái này tiền họ bây họ yuav là thả hai tiệt lăng tử họ yuav thơ cho lúc chạy ta xin nó và giờ tuổi thơ đang nó thoát là và tuổi thơ nhà rồi tới cho America nó ấy có cho nhà sản tu từ là lần từ thì họ yuav thơ cho lúc chạy ta xin nó chỉ họ lâu giờ là ta cho ai địa tới cho số mua chế và nữ tự trả nữ mà giờ chọn mình chỉ phụ đồ này sẽ đời mà giờ là tới cho America nó là giờ bây giờ này America bây họ giờ tàu xa cho hai địa và tới cho America nó hỏi trong lý trả tới cho số trong lý trả hai chọn được cái quả mình chỉ là nó cho được chọn cái này trả phong yêu và này sẽ là tàu thơ và tàu du ấy mấy cho cũng xong tới tàu cơ được cũng phần trong giờ cho thơ cũng ấy giờ này nó cũng và cho đồ này sẽ đời chả nó sao sự họ in là giờ trả tờ làm tờ sao sự Associated Press hiện trả tờ làm tờ sao sự CNN cũng tàu trả tờ lúc lâu hiện tụng nó tỷ cổ trong ở trên này có chi nào cũng tàu trả tờ hai tia cả mà con nhớ tàu sang Texas nó thì tới cho America nó cũng tàu sĩ kỳ lo rủ mà chả nó trả lên tờ siab và tụi này tàu mò cả mà con là giờ tàu mò con thế chỉ ta lên nó tàu sĩ kỳ một đầu lên năng够起路生mà ta chỉ nó chạy mua cho và lìa hai tiền cho cả mò công nó giờ cho nên tuổi nhỏ tới cho America nó chỉ trở chạy để cho cả mò công tuổi kỳ đồ tới cho America nó chứ không mua cho mình chỉ đua đồ này sẽ được bỏ ấy bên mà liệu thả tuần gì mù trở lên này bỏ đó nó mua ít tuผู้แทนgiờ cho Republican ผู้แทนทางตีmột lúc về hùa Representative Ryan McKenzie nó cụ tàu hai địa cho nên và tuổi nhỏ tới cho America nó tuổi lửa họ tuổi nhỏ tới cho America nó ấy tuổi chỉ muốn đâu muốn đâu mà giờ cho và cho cả mỏ con tuổi kỳ rồi này America nhỏ rồi tới cho nó mà nữ tàu hai lên nó giờ tụ và sát tàu nó tụ Representative liền tụ Congressman Ryan McKenzie nó giờ tụ hai lên đời chỉ giờ lên nó khó nó cũng giờ ít khó và cho ya cũng mua liệt rồi nên tôi lại khó tôi khó chuyện kia nếu mà ở bây giờ và tàu chủ sĩ hay là để tăng một sự thành ta xin nó sự là khó ý để cho America nó hiện hai địa cả mỏ công tàu tụ nông thổ trong ở thế là vì đó hai địa để cho America nó sai chua đi thay để tàu cá nó mới ít cũng chiến tranh hai địa cái sai chua đi thay cả mỏ nó giờ ít họ chiến tranh thế chỉ ta lên đời mỗi ít cho chiến tranh hai địa cái sai chua thì thay cả mỏ yếu và đồ mình yếu chua là giờ mua mỏ autism chỉ giờ lên nó cũng và đồ ít xe cũng chỉ cả sai chua thì thay cả mỏ mà giờ Robert Kennedy Jr. Giờ tụ bự cha sai hiệu pha cái nó cái nhau trong giờ rồi tới cho America nó là nữ nhân hai lên đời thầu hoàn đến đời thế chỉ ta lên nó nữ chẳng hai tia cho và mò không mà có nó vitamin A chỉ cho nó cho cứ khó mò chỉ ở khó ta mình khó y giờ cho nên nó vitamin A đầu đầu chỉ và đầu bùa đầu lấy cho thông xe chỉ khó cả mò không có sự kỳ đầu rủ rủ tua chỉ giờ nên nó lớn chỉ ở khó ta mình chỉ ta lên nó New York trên tàu hai tia có cho này nhớ New York nhớ tua đồ Saint Texas nó có chẳng phải vì đó hai tia
cả mò không do đồ sang Texas nó suy kỳ lo hành đi lại mà giờ là nó sang New York của tổ txiajntsim nó lời cho nên nhờ New York lừa lúc sáng là của tổ txiajntsim hay chỉ có有多đồ Texas đó nó là có chẳng phải do hai chỉ đầu thay chua thì thay cả mò không thì cho tua mà ý cho hai lần đó chỉ tại nói khó tới mình giờ tuổi thân Donald Trump mỗi cho nên và hậu lự nhất là hậu bảo chư phụ cả mò kiện thì kiện nó cái nhau dùng giờ tự trong hành chỉ giờ nên nói cho nên bao tay cho nên cứ mò cứ chua là phụ tròn giờ tự trong hành giờ họ nói cái gì khó tới mình và đồ cả mò con nhớ rồi tới giờ America nó đã có suy kỳ lo mà giờ nên nói chỉ bảo là và xí lì thầu giờ Robert Kennedy Jr. họ cho cái là hai tiệt có sẽ được sai chua thì thay cả mò con nó và họ nó họ bồi dưỡng ba đời họ tới mình và ta xin nó thứ suy kỳ lo thì ta xin nó là bồi dưỡng đời tàu họ tới mình nó mà họ nói giờ họ và mà thải donation đời lên nó cho nên số sự họ nói giờ trả tờ lần tờ số sự flow news của tàu một sản phẩm cho nên và thương cả giờ tuổi thân Donald Trump mà giờ thì lời của nông hà địa và hai chọn được họ tâm sự thành và cho nên và liệu và tây tổng chi ta xin nó thế cho nên chú là chú lụa tổng chi ta xin nó lời sẽ được xa đi cha thế giờ thì nó cũng mua cho nên và chuyện thương cả giờ tuổi thân Donald Trump cũng mua ý cho giờ cho và cụ tụ xe hà địa là thương cả giờ tuổi thân Donald Trump mà chỉ bảo hà địa và tận đây nó là họ có thể tàu để bổ đi cha ai chọn được họ tâm sự thành và không nguyên nhiên này thì chỉ tại nó hai cho sự thành và lời cho không lời và tàu tự hậu liệu hậu tây là họ chỉ mà chơi mù thế chỉ tại nó cho và họ tranh và chữ là lời của tranh thơ ngài giờ tuổi thân đã nó sắp trong hành lý cứ xót sự của nụ hạt địa và lời giờ năng tranh và chữ giờ tuổi thân đã nó sắp họ sâu xe chuột nhà rồi tới lúc tới chờ cho nhẹ và bây giờ ít họ kiến tranh rằng trở lên đó cho kiến tranh và chữ mà mỗi ít tiền của địa họ nói giờ ít họ dùng vì đó họ hạt địa và chữ như đầu tư đầu cho và chính tranh và chữ là cho hai đứa trả là mua tiền được cũng mua họ và giờ tuổi thơ Donald Trump cũng là thơ ngà cho kiến tranh và chữ mà giờ mua cho kiến tranh và chữ là giờ Christian và họ kiến tranh do đầu tới cái America nó mà cũng thơ đầu ít tiền cho tranh và chữ chỉ ta lên nó cũng họ mua ít cho cũng kiến tranh giờ tuổi thơ Donald Trump lúc chú ý hai đứa giờ lúc chú ý và giờ dùng nó mà giờ cũng mua all card đây nó cho là qhia donation đời hay thì ý chọn chân lý cha ý chọn chân lý cha xử lý all card đây nó một đây symbol rồi một ý cho hay thì card đây nó có bù ta chỉ một ý cho của thì người có ta mà giờ lên nó chọn chân lý cha là mua chọn chân thì card đây có bù là mua chọn chân thì card đây người có ta là mua cho hay thì lúc card đây nó ta chỉ nó người lên nó mà trên đây nó chỉ có bù cái lời của hai lên đời, ta chỉ cho và hai địa, có đây nó tương người của ta, trên đây nó chỉ có người ta, nó là mua, chỉ giờ lên nó biết cho cái chuyện nội dung lên đời, mà nhớ đời sẽ có nhẹ lần thứ, nhớ đời sẽ có xả đi cha, biết cho cái bọn này nhớ trong lên đời, có đây người của ta, là giờ có đây có bù, chỉ giờ nó lúc chạy ta xin nó cho hoàn全hai địa. có đây chỉ bù mà giờ tuổi thơ Donald Trump là và nọ mà có đây có bù nó mà chỉ bị sửa sẽ có đây bây giờ bù là có đây bây giờ nghe chỉ họ nói giờ họ làm được kiện tranh chỉ giờ nên nó cũng giờ cho ít nhiều họ và video nó để sửa bỏ ai bên mà lấy là tha chỉ tao nhiều liền. As the president, I think he's doing a good job. We need somebody that's going to fight for America, so that's why he's got my support, I guess. Jason Bray's family has been running this 2,000-acre farm in Virginia for more than 100 years. Today, he's spraying wheat. Right now, we are applying fertilizer to our winter wheat crop. But his biggest crop is soybeans, and one of the biggest markets for American soybeans is China. So when Beijing slaps a tariff of 125% on American imports,
The soybean market feels it particularly hard. You're a big soybean producer. Presumably you're worried. There's a concern that it's going to have a short-term effect on price. In the long term, I think it's going to be better in the long run. If these tariffs will make the country better for my kids and my grandchildren, but I've got to feel some pain today, I'm okay with it. Attack on our science, an attack on our universities, attack on the institutions that gave us really the comparative advantage in technology. It's where we are today. So his attack on those fundamental institutions probably is the most damaging thing. No, I don't think so at all. Again, at the end of the day, the whole purpose of the tariffs is to give the American people. President Trump ran on this, and the American people voted him in. You got to remember that. He was voted in by the American people, and they supporting the America First agenda, so that so that America can become the powerhouse, the industrial powerhouse that we once was. Chứ trở lên đây bỏ đó nó, tôi liệu tê của hai tiề, tê tôi ít bùa chồng nó lợi, chạy ít bùa chồng nó, tôi nó tê này đã tê, mua lại ốp hạ tới acre, chứ nữa hai tiề ta chỉ nó, mà nữa yên chân hai tiề đang Trump mà giờ khỏi xong, ta chỉ nó, trâu nữa mò ta chỉ nó nữa xa tiề, tê rồi thọ cả trâu mò lú ta chỉ nó sư, ta chỉ trâu nữa mò đấy rõ toàn đây, trâu nữa cho mình tụi mình nhua. xử lý tàu bảo giờ họ nữa cho giờ họ chuyển trang chấp lời đầu tiên chờ số vì đó họ sẽ số nào tàu ba số mà tàu bảo cho một bút chia liệu này nó chỉ số giờ tàu bảo tàu hành ta chỉ giờ chỉ tận đây nó đây một giờ hoạt động nữa họ cái là cái luật này giờ một tàu giờ bông mà họ này giờ một tăng mạnh đâu nữa họ tụi giờ lâu hai luôn đó giờ ít thu cứ khen tới nhất đó họ chỉ cần tới thành xe mà nữa hai tia họ hiện đang Trump nó giờ được tua cho chỉ cần tới thành xe mà rồi cho nên giờ nên chỉ cứ giờ kinh tế có chỉ mua được tạm đây giờ dùng này nó giờ mua cái bộ đồ cho cái sự kinh tế cái bao technology xóa giả đồ tạm đây mà họ nói giờ ít họ cái bộ chua tại vì tôi giờ đúng là giờ ít tu pastor là giờ ít tu sư phụ họ cái tăng tu mà nếu cô chơi ngài giờ tôi thân đang nó Trump thiệt giờ hai tia giờ Donald Trump họ sâu xe cho tích hợp cho nhẹ chỉ nhỏ cho anh chẳng bà chứa ở ba là nửa hai tia nửa chân hai tia giờ Donald Trump vào nó giờ thơ ngà rồi tích hợp America nó mà họ nói giờ biết rằng America sai giờ tuổi thơ Donald Trump là vào rồi tích hợp America nó mà chùa hai cho tích hợp America nó còn tích hợp America nó mua hậu thì lo một đồ toàn đây nè mà của hai đến đó chứ nhẹ hay nhẹ mà nhẹ cho cái啥đi cũng mò khó để nó cho lo kẹt nó này rồi cho nó sao sự họ bên này giờ trả tờ là tờ sao sự CNN kia sao sự MSNBC News cô tàu trả tờ lúc lâu liên tục nút thì cô trong quá trình của China cô tàu trả tờ hai tia họ ta mình sự thay tại China và giờ tôi thấy Donald Trump là chứ để cho America nó khó nữa qua nó lần từ giờ tàu tại tiền trị dùng rồi giờ tàu tại tiền trị lần từ họ chỉ nhỏ Uatsaug họ mới chùa đại đua mê thì đại đua lọ thì gì nào mà chỉ cũng cho in nhóc họ video nó đâu này sẽ được bao mà đi nó thà. We all are going to have to pay at the grocery store. He hasn't changed the ones that matter for bringing manufacturing back to America, which is expectations of the future. The implication of this, of course, is that we're going to get all the costs of the tariffs, but because of the chaotic nature of this White House, we're going to get none of the benefits. You know, while Will was reporting, and you know, Will and I on this show together so many times, and most of his reports go to bars and tone in China. Most of the time they censor them. They did not censor this. A report about a potential invasion of Taiwan, beginning with a U.S. general saying that they are not practicing, that they are literally rehearsing. These aren't drills. These are the highest stakes, and the Trump administration has badly bungled this. The greatest deterrent to a Chinese invasion of Taiwan, which would send, you know, seismic ripples through the world economy, through the international political system. The greatest deterrent was not any weapon we had.
It was the fear that China had that they would be decoupled from the American economy, the economy with which they had, for the last 40 years, built a deep interdependent relationship. Trump has fired that gun pointlessly, and now what they're going to say is, look, if we go into Taiwan, what do we have to lose? We've already been cut off from the American market. Trở lên đây bỏ đó là nếu mà ốc họ nhớ được nó mà đại đua lọ đại đua mề giờ thất thời tụi xin năng còn được thả cho tích hợp America nó hay cho bên sang America một tàu kia tàu khư một thèn không nọ không hậu em giang thì chỉ không để họ và ta xin nó giờ tuổi thơ Donald Trump họ và nữ xã hội trẻ nữ quan đời ấy có mua hậu lực các lão đầu tích hợp America nó họ nó nữ chia rồi chú sĩ cho sai nó thế chỉ ta lên đó tất cả hậu lực họ nhớ được họ bảo chữ phụ tích hợp America nó bây giờ America因知道为họ坚持的是让的họ他们是在但是呢我有 Donald Trump 我但是呢那么họ nói họ mê họ đại phiền lo giờ tất cả我cho là luận đó đầu tiên说哎这里头我有法律Zakaria 到海的女儿一度那到那这我因路里点的那多海路然后 CNN 一种事情，原来呢，你还好了嘛，要好的，对着美国的对着说呢，到我给了给了，我给，这还点我给许多钱，到时候我找着拉路，到时候，但是说真啥还点对着美国呢，要一开车我说要我来乌乱的，别人老说要到有还真的好给了给了，我有么给转成都别生说。但是呀，这头到给了给了呢，起码哎说起码还就介绍了这些美国了，哎呀 Donald Trump 我的好呢，玩的一弄呢还一样，你这呀这你呀，莫打跑了，莫的家了，你好我你龙了，用的但是呢，嘛要一好我说达到照顾你都生钱，我你要一动呢，我的去那么我个东西么？这样的呢，说人到那都生钱，嘛这呢要就做给了给了多了，说什么好给这些都得去美国了，哎说这还有么多台湾了，说一什么一好的句我说要崩了，那么可能要好给抽，嘛得去台湾去呢，还得要叫我有么都给抽老差了，那么可能你到海里头。当时合了好个的呢，要查得让到一个小时，了要一个YouTube channel， 我们被呼OTWD， 那么对手要猜下的 Our Travel Worldwide， 了要的被好跟到你通不能的对呢，也不叫我叫那谁下的，要都说对说估摸叫谁我能查呢，哎，那路头上这样的呢，这了他可能没去。还的，对着美国国到txhis，但是呢，这里有都等到Trump，国到还的做起来给乱的，对着美国呢，天天呢，你新疆人到美国，为的话天天呢叫空朋友，这样呢，对着美国呢叫空机，这我都做起来给乱呢，你去公平，那么美国国到txhis，但是因为的美国人到วันday还是做给我们呢，两day，但是大家呢，天天呢不就做。结果我都到给了给了呢，你去公平的美国还的点，为的话的美国就空几多，这样的呢还在叫车呢路的少，我伊拉嘛叫车的，你一些一叫车话容差了，要从这天呢日本了我车呢路的少，我车我你家呢只我能家，这些高丽啊对了，因我车我只么能家，这些日本曼，这些法国，这些日本，这样的呢。叫车就用我美国yuav就这些多，真用我叫车我伢都这些美国呢，这样的呢可能要一考我当门的这些美国呢，这股找一样考我路车你查你了要只我能查，哎，别说可能没去，我们聊了他没去，哎，找可能哎，马来了手可能。Oh my god. Let's go. Let's go. Safety belt. I'm guessing it won't go until you've got your safety belt on. Oh, yeah. So you've got to do that.
Oh, reclock. Oh, does it itself? Close the door. Yeah, door So you closes just- by itself. So you just have to swap the button and then it'll get going. Hey, look. Oh, that's a little fierce, right? Yeah, it's quite, Quite aggressive. it's a boy racer. You can actually see the steering wheel, it moves sometimes. It's better than Tesla's FSD. Yeah. You say this is better than Tesla's one. Yeah, Yeah. I got a FSD, but You think it's better? Okay. it sucks. Really Yeah. sucks in China, but I heard in America it's pretty good. It's good, yeah. Chỉ tới lên Nepal thì này trong cái tiền trả phong yêu sẽ đời. Cho cái giờ kinh tế cái là cái luật, cho cái sĩ tử cái giờ kinh tế nữa thông bờ trong thế nó. America khó America xa thì America mua cho cái giờ kinh tế cha thế nó nữa要还有cái lợi. Vì đó khó thì luôn thế nó thầu u cũng chỉ giờ kinh tế thì chỉ cho cái giờ kinh tế nó cũng là một chỗ chùa. Cái giờ nó cho cái sĩ tử cái giờ kinh tế nó nữa ít khó và thế trả.要有一致有印啥的，有要多老多，但是罗就有也有啥的的群见人，嘛人那在可能呢要一下当门大事呢，人哩做在这呢用哩能分中在这อเมริกา呢估计到保在车个中老古么，能อเมริกา因为叫做作业了么，哩古都在多样张个古要到一路车哪路在上，路车。chỉ là yuav tây ở America nó là yuav nhau tây ở America nó, ta chỉ yuav Âu Liệt cả tây tua, giờ lúc chơi nó là tự sao, giờ tàu kế chơi trong, giờ có một yuav đi đâu lúc nhớ tàu hôm nay, nửa xưa thì chơi có xa lâu là giờ có xa xí họ bỏ sành thờ, mù bây giờ nhà sinh bây giờ một tay mình, chỉ nửa lâu nửa đâuอยู่nửa dùng lên nó, giờ chơi dùng lên nó, chơi giờ lên nó. Nếu chỉ ở tại America thì lấy mua tại cái giờ kinh tế, cho cái là cái luật, yêu chủ yếu America yêu chủ yên tâm lý sư, là yêu hai cái yêu chủ sĩ tư sinh đời, cho cái giờ kinh tế cái sĩ tư cái là cái luật này yêu khó quá, tại rồi bây giờ nhau được tại America là bây giờ tàu mua và từ trong cho là xa hai tiền, cho cái sĩ tư được cái giờ kinh tế chỉ yêu mua cho nên giờ nên chơi, cho nạp mấy thiên nhà sản cho tự hậu lử, nếu chỉ ở này cho cái yêu cái màเขานักมาถ่าโซลินอีจงคือเตียนจับพงยืดเฉยกูชิบอกแต่เห็นในจับพงยืดเฉยถ่า YouTube ให้จงลิจ่าแต่ชีจงลิกูมาจ่าลูกแกลูกยงชิโจกูลิกูถ่าลุนเดอลิจ่าแล้วลูกแกลูกยงชิโจกูลิที่เปลี่ยนสุดเจตาลูกแกลูกยงนั่นได้ละกูโจตรงนี้เฉยจ่าว่าเช่นได้โจกูเทียมลงกูยันกูจวดถ่านี่เนาะซื้อไปมาลิชินจีดวนนักการยาจงตัวเฉย